tối rồi anh em hè, tối rồi đó. Giờ anh em mình chắc kiếm gian đi. Ở đây có chữ hay sổn rồi đây nè. Coi thử anh em mình chung vô mỗi người 50k rồi mua đồ chị ăn luôn, được không? Cũng được, mấy tiền rồi. Thôi anh cho mượn đi. Anh ngồi nó chụp với thôi để cho Cho mượn anh. Rồi ok, để anh cho mượn. Được, mấy tiền nữa rồi. Đưa tiền đây quý. Ồ, quý còn có. Ok, được đủ rồi đó. Rồi ok. Đây, ở đây luôn rồi. Đây luôn rồi, đây. Lái xe. Đi chợ về đó các bạn ơi. Hôm nay đồ biển cũng rẻ này, biển động nên tôm tích mua cũng được nhiều đó các bạn. Tôm tích có 1.400 không các bạn? 1.400 hôm qua. Nhưng mà quý thấy con này là có vẻ không có gạch nè. Coi con nhỏ này nè, màu sẫm này có vẻ như có gạch nè. Giờ mình làm món gì đây hả? Giờ anh em mình làm món tôm tích hấp xả gừng. Ok không? Rồi ok, thôi tiếng Anh đi. Rồi mọi thứ đã sẵn sàng rồi các bạn. Rồi anh Quý sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu món tôm tích hấp xả gừng. Rồi ok. Bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ xóa này, bỏ xả đầu tiên này. Rồi thế tôm tích vào, khá nhiều các bạn ơi. Mâm này chúng tôi sang đắp mặt đây. Rồi anh Quý. Đây là những gia vị cần thiết cho món này. Đầu tiên chúng ta sẽ bỏ gừng này, tỏi, ớt cho có vị cay các bạn, gia vị, đây là những gia vị của chúng ta, Có đường, mì chính, để rồi em xem miếng dào cho nó béo. Rồi không quên món là Cuối cùng là bia Tiger. Các bạn đổ nửa lau nha các bạn. cho nó một vị cay cay này, mùi bia nữa. Rồi Và cái đường nhánh để nó khô. ok, mình đem đi bếp luôn em. Rồi lên bếp. Để lấy cái mâm này nữa. Nhiều quá em. Một to nhỏ có hết này. Được chưa? Rồi chiến rồi các bạn ơi. Mình nhấn xuống. Đây mình sẽ dỡ ra các bạn xem này. Đấy. Wow, nghe cũ rồi. Thơm lắm các bạn. Mùi này mùi xả hòa quyện với mùi gừng với cộng thêm mùi tôm tích nữa, rất là ngon á. Rất ăn sâu. Đặc biệt món tôm tích này các bạn ăn á là kèm với cái món nước chấm của anh Quý rất là ngon. Nước chấm à? Đây. Nước chấm siêu đặc biệt đây các bạn. Đây là chiên chấm tất cả các hạt sống tươi sống. Nhưng mà chỉ tôi có bí quyết thôi. Các bạn muốn biết bí quyết ấy, thì hãy inbox cho tôi sẽ share cái bí quyết cho các bạn. Ok. Tôm nhiều thế này Quý à, hay là mình làm cái trò gì đó ăn cho khán giả xem với lại cho nó vui nữa ha. Trò gì em? Một sao 6 sao ha. Em Quý sao đấy? Phục thù à, anh phục thù à. Trời quất luôn. Con ren. Em vô tư. Rồi chưa? Trời. Rẻ mình cho cơ hội phục thù. Rồi mọi thứ lên ngon rồi các bạn ơi. Đây mình giới thiệu đây. Đây là những người may mắn 6 sao đây các bạn. 6 sao sang hết từng này đây. Đấy, giờ đến 3 sao này. 3 sao cũng trung thôi. Đây. Còn cái này thôi bỏ đi. Nhổ quá đi, không ăn đâu. Thế mà ăn ghẹ nè. Không ăn ghẹ nè, thôi không ăn đâu. Mẹ nè với em ăn mẹ. Giờ nên tôi sẽ Con chiêu cái gì đây? con chịu cái gì đây hả? Thôi vừa chơi ăn tụi tì đi. Đây, Rồi Anh tùy bao người sao anh tùy. em tụi thì giờ mình đặt lực nước đây. Thôi lật đây cho đặt lực nước không á. để vào lọc đây. Người đầu tiên ra là sẽ được 3 sao. Không còn á. Còn Rồi hai lại người thì tranh chấp nhau số 1 sao thế Dạ. sao? một Sao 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 sao. cho hấp dẫn á. Rồi. Vô trái của cái bao Rồi, vô nha. này. Của cái bao nha. Của cái bao cho nè. Rồi vô. Vô. 1 2 3. 2 3. 2 3. Rồi. Giờ là còn 1 sao 6 sao đúng không? Phục thù sắp phục thù. Mình đâu còn rồi. Có lên qua. Phục thù. Có lên. 1 2 3. 2 3. 2 3. Rồi yeah. Tình Cho anh gạ nước nè. Thôi Gạ qua này. thôi giờ làm em gì thiệt, cho đi gì thiệt. cho ăn hết.
Kéo à. Lần thứ hai thức dậy. Đây các bạn ơi, đây là 3 sao nè, một cái bánh mì nè, vài con tôm tích cũng hàng trung nè, to hơn của số 1 sao. Ok. Với một lần coca này, ngon lắm nè. Nó bài với còn đây. Đây. Phần đặc biệt của mình đây. 6 sao đây các bạn. 6 sao là khác liền, tôm to liền các bạn nghe. Đó, đây là phần nước ép của mình nghe. Không được đâu, đâu được đâu. Tự bán bán mệt quá đi. vậy đó chưa giới thiệu sao mà. Nước thì cho nước chi cũng được, nước suối cũng được, cho nước viên. Kéo đi nè, đây này ngoạn. Đây sắp được không cái đây? này mới vừa con này, thấy không? Thấy vừa không? Bánh mì thì không được ổ đâu các bạn, cho hai cái chui nè. Bên này được Trắng trái nha. cay, này được trái cay ớt nữa nè. Quá trắng. Rất là trắng luôn. Mày được trái cay mày. Phiền quá đi. Có trái cay nha Có anh. trái cay mà. Thôi, Nhưng mà bạn phải ăn thôi. cuối cùng đâu cũng- còn cái chưa lựa chọn gì nữa đâu. cuối cùng cũng ăn thôi các bạn. Tới chiều ăn tối rồi bây giờ. Thôi, Rồi đây. chấp nhận rồi, chấp nhận thương đau. Thôi giờ mình uống miếng Đây nước 3 sao với lại 6 sao thì có hai cái kéo. Hàng to là cả hai con to thôi. Đúng rồi, Hàng nhỏ là con nhỏ. Con trúng luôn á, con trúng. Đây, bánh mì này chắc Đây, là anh- mình ăn không ngại bánh mì Bây giờ này. anh khoai cho một ít nước chấm được không? Hay là anh giữ một mình? Sư bọn đem nó giống quá chứ bà. Xíu phải cho cái gì đó nghe. Thì chưa biết được. Chưa biết được, cái đó là tùy theo cái tiền tâm của bạn thôi. Mình xem biểu hiện. Cấn xử ra, cấn xử ok thì mình cho cái rau cái con mát gì đó còn được không? Bạn nhín quá chứ đang ăn kịp cái bánh mì. Đây. Về tôi thì vì cho các bạn con tôm 6 sao đây. Thì cứng ghê em nè. Chắc ghê luôn á. Con này phải biết cách. Chứ bọn con dê nhảy nhẽo nước miếng đâu bọn. Để mình ăn chứ nhảy nhẽo nước miếng không ghiền nữa nghe. Đây, có bọn là cắt hai bên biên ra nè. Chứ không thôi để là nó chích vô tay là nó nguy hiểm lắm đó. Cắt bên biên để lấy thịt ha. Mình gỡ cái nắp lên ra thôi. Mà như 3 sao 6 sao chứ còn 1 sao thì nhanh ngon chỉ cần gì cắt. Đây, mình gỡ Càng như nắp cái ra. anh. Mất ngạm mà, em có ăn cái gì? Lúc trầm luôn. Không mất ngạm. Đây, các bạn thấy Nó thịt sữa lắm có ngon không? thịt luôn á. ngon không? Đó, Chấm này. giờ mình chấm vô đây nước chấm này. Rồi giờ mình ăn thôi. Ồ, đó. Lúc mình ăn á mình hay quay qua 1 sao mình ăn lắm. Tôi cũng có thịt các bạn này. Này, tuy không nhiều quá nhưng mà cũng đủ ăn thôi. Xui quá đây vậy. Có còn hơn không? Tức đây. Còn 3 sao này cũng ngon dữ anh. 3 sao thì cũng được thôi. Có lót thịt này, quá ngon. Ăn của chừng mấy ngàn nha. Ui. Ăn nhiều quá mấy ngàn nha. Em tự thôi chứ coi chừng còng á em. Em mà 1 sao là em nhai ngon luôn nha, không còn cắt luôn. Có bao nhiêu đâu. Để uống nước ép nhé, uống nước ép. Ê. Mình thường mình uống nước với lại mình ăn là hay nhìn qua 1 sao đúng không? Quay cùng nhé, cùng nhé. Lên. Vô máng. Thôi. Ai có gì uống nái đi. Ai có gì uống nái đi. Gì chắc Uống miếng nước cho hạ vậy vậy. tình game này không còn ở đây luôn quá. Em lần rồi. Tới này sẽ có con ngon á. Nước ép nó uống Hay lần rồi. làm độc lắm nha, uống không tốt đâu. Mình Từ chưa nó cay chưa mà đọc độc. được, mình chưa đọc được. Đó, Ăn 2 sao mà uống coca là đúng bài luôn anh. đúng rồi. Mình chàng cái sò lại cho một số. Không được coi đúng không ha? Đấy là của phần của kho đây mà. Đó. Cái này mình phải chấm bánh mì này. Đó. Trời ơi rồi. Chấm bánh mì với cái mấy cái đục cái chợ À. không ngon nữa chứ anh. Cái đục hơi cứng. Thôi tôi ăn tiếp đây. Sò thư Cũng có được con gà nữa các bạn. Bên kia cũng cho được con gà. Cái nữa là Phần thưởng nó hai nữa các bạn. Hai cũng được con gà ha. Tối được ăn gà. Em nghĩ còn là con sốc là lần trước quá. thế là bữa biết quay cua mà gẹ lấy rồi cái này lạnh bỏ vô luôn. Ăn đây mấy người, ăn đi. Bây giờ cũng nhớ là lần sau thì anh đợi anh xin tha đi để cho em đi. Chứ anh đừng dành biết số 1 đâu. Nhớ lần sau đấy, lần sau nhớ đấy.
Anh hồi nãy anh cũng muốn bỏ lắm em nghe. Anh còn phải suy nghĩ khó rõ chi để cho anh không được, khó không được mà kèm quá. Thôi mì chưa ăn mà hết đâu bà ơi. Lý trí cũng không thắng được cái dạ dày à. Đúng rồi. Không, ý là anh định cũng định hỏi đó mà may mắn quá được chừng. Chị nói mẹ Ngon rồi, từ từ cái còn cũng ngon đúng anh, nó còn 1 3 sao cũng ngon dữ anh. Thích không này. muốn ăn không cho nghe nghiền lắm. Nhìn á, nhìn. Để coi biểu hiện nữa. Để coi hả biểu hiện được lắm thì mình cho con mắt. Không, nhìn đây, ăn đây mà nhìn đó là cũng ngon lắm các bạn. Ồ, con này không có trơn luôn rồi. Trời ơi, Có vỏ mà. trời ơi, ăn rồi, bên kia ăn bên đây hả? Có nhiều luôn ăn bên đây nữa. Trời ơi, trời. Trời vậy sao thắng. Này cái bọn này coi tôm à, quá chắc thịt luôn. Nè giờ tôi chỉ cần lấy cái này rồi thôi. Chị đó Nhìn. để cho con vỏ nhìn thôi chứ không cho màu sơn nhìn đâu. nguyên luôn cục thịt luôn. Quá đã. Trời ơi, cục thịt nó nhìn to hơn tôm mình nữa trời ơi. Tính ra là 50.000 Ngon. mà lái tôm thì mắc quá rồi. Trời anh em, trời 50.000 anh lái tôm thì mắc Cho quá. nên là cho thêm ví dụ như mua con đem gì chứ để cô đổ uống. Trời mình sao mình phải trời ăn gian xíu bạn ơi, bên kia ăn gian hai anh em mới pha tôi đó. Anh này Trời, nè Ai biết gì đâu. Chơi thua gì thua mà thua miết vậy, thấy không? Anh em mới pha tôi đó. không có ai pha không như hồi nãy hai thằng có đi vệ sinh nó nhỏ xíu. Các bạn nhớ nhấn like và subscribe để tôi được lucky nha các bạn. Chắc là lớn kìa. nhấn like nhiều giúp tôi, lần sau tôi sẽ ăn cái còn to hơn. Giờ sướng quá đi, 2 lần rồi. Cứ nói Do có bọn like với xe ít quá. cái ngày kéo ra kéo liền. Ví dụ nãy là anh định đâu có bô rồi mà giờ thấy nhật kéo này rồi đậu cả búa liền. Đây là anh em mới pha rõ ràng nha các bạn chứng kiến nha. Giờ rưới có được con tôm không? Thôi mà Được nhớ con bà tôm chia đồng ngon nhớ. Đây này phần thưởng cho boy thu ai nhớ. Ngon. Thử luôn rồi. Ăn thấy được. Đi cho xin ngon đi. Cho xin ngon đi. Xô mà lên 6 xô là cũng đường dài lắm anh ạ. Cho xin ngon đi. Cắt 2 bay này. Cho xin ngon đi. Đây. Đấy. Ai Đây đừng này rồi cái đầu đã rồi. Đấy được câu chưa? Nửa câu. Không, thôi kệ các bạn, thôi xin ăn chứ không đói bụng chết. Phải hạ mình xuống để nhận được phần thưởng không ạ? Bọn em còn thằng ngon này còn gì cần cắt rồi Này, đại rồi này hay đó. anh cho con thịt ngon lắm vậy nào. Cảm ơn anh, cảm ơn anh. Vua con tôm 6 sao này. Thịt nhanh nhịn đã anh. À chịu nổi rồi. Sao mà em cái đầu con ui con còn sống luôn mà. ơi thơm quá. Thay mùi gừng anh. Thêm 10 gần. Mùi gừng thay luôn ghê. nhớ tôi nấu nha các anh, tôi nấu nha. Ai biết gì đâu. Thua chấp nhận thôi. Anh là người đi mua là người khiêng đồ luôn cái dạng này. Nhiều quá không hết luôn á. Cậu nhiều thịt chứ. Anh em hết cái này. Thằng anh sẽ Rồi quý cái chừa cái đầu cho ăn cũng được. Ok chứ quý ăn cái đầu nữa xưa rồi cho thấy. Ăn cái mình không ớn luôn. Không mình phải sống lương thiện xíu. Cái lỡ ngày nay chứ mình chiến thế chứ ngày sau lỡ Đúng rồi, chị không có đúng rồi chị đừng lui lại chứ. Cái đầu cái chừa sẽ về dài xíu nha. Rồi ok. Cái đầu thì không mà ăn đi. Chừa dài xíu như từ cái còn tới cái rau hả? Đây là cái đầu thịt bèn luôn cái mình luôn á chứ em. Nè có ở tivi với mình luôn. Không Không có thịt. Các bạn nhớ ủng hộ nha các bạn. Tôi sướng quá đi. Mình chỉ cần tầm càng mấy phút này nọ trong hàng nè. Ui đã. Bực quá rồi. Chào vui cầm cho em. Đây, mình cũng cái này. Ê. Ai biết đâu, ai biết gì đâu. Một thâu có câu nữa anh. Còn một sao đây.
Anh thấy ngày vừa cái kéo anh là bị họ thấm đóng rồi bạn 16 mà để cho một sao sao con đi mới lớn rồi nè. của anh cho cứu rồi. 1 mét vuông là 4 triệu anh biết không? Thôi nay không cùng quay qua đây nữa, quay qua đây ăn quay qua đây nhìn quay qua đây ăn. Đấy là cùng đây này lê lờ mà chút lê lờ chút là cháy. Thôi ăn con to đó rồi, mấy con trung trung mình tính sao. cái lượng to lại. Wow, con đây bị gom hả ta? Vâng giờ vô e mà sao bị gom này e không về e không cho đi tao mình sợ bị gom đó bật chấp luôn bật chấp quá. Ví dụ như con này là như tiệc rùa ái được cái kiểu bè bón này. Mấy ăn con mấy con bị gom tôi sợ lắm. Trời ơi trời ui trời đi mà đào quên khoa nào ui cái này thịt nhiều ư đi mà ăn mình trời ngon sâu mà đang giá trị người ta ngon quá. Biết ra mình cũng không thể bóc ba sao đâu. Cái này nè em thấy kéo nặng kéo anh bỏ bò rì mà xích bò rì mà một sao nó to đi ui còn mà đang giá trị dữ thật. bò sao cũng ngon này Chắc mà cũng cái đợt này không có gạch thì ít có gạch tí không có gạch thì còn này có gạch ngon lắm nha. Gạch là nguyên đường giữa hát luôn á, nguyên đường giữa là có gạch luôn. thôi uống nước đấy, uống nước đây cụm đi Rồi cụm đi thôi cụm đi mà cụm là bò một sao bò qua em luôn á em. cụm này cụm đi Thôi cụm mức cái ly mà cụm mức cái tre nó hay kỳ. cụm đáng cấp Uống một mình luôn ngon. từ thiên nhiên á tự thiên nhiên Nó uống này cũng tốt cho sức khỏe rồi. nếu bữa em muốn uống cua sao nữa còn nữa cha như nó thoảng này bạn mình cái này bạn mình không em nói trong của em không thấy mày thấy hầm gì cũng đủ thôi cũng đủ thôi. với lần sau có lửa mình anh em mình chơi cái trò này nữa mà lửa mình thua thì mình cũng còn đường lùi. Ai biết trước được làm mình lùi. Ghi mình ở đâu đây Đây giá mày giá này mấy đâu mà cho con đi nhớ nó rón rồi mày thấy chứ. anh nó cay đây anh nó cay Nè con bị gom chịu em con xin nữa. các người khác dở quá đừng kéo đi đừng kéo quá. Ok cái này mình tính mình thoải mái lắm, mình kéo mình đua thì được nè. mày ngon Mày thì anh đang chắc chắn anh đang phải cỡ nó ăn tôm tích nhiều quá mà. không hay khi bỏ thôi lục mà đó được Cảm ơn đỡ lật là ngon này gì đi mà anh không biết ăn đâu các bạn ơi. Anh đâu biết ăn đâu mà có thịt không đi mình bỏ rồi thịt nhiều ri mà anh bỏ kìa. Ô trời ngon bị ngon luôn. cất nhiều mà rất nhiều ok có phải có cót bị bằng do mà sợ thẳng nè đâu có sợ thẳng kệ cái bụng mà có cót nữa bị bằng do mà anh ăn thử con gà nữa con gà để tôi lạnh không cùng rớt vậy nói là cái bỏ vô ăn luôn. để dành cuối cùng ăn cái con gà có con một à nước ngọt bây giờ tôm con vậy tôm nọ chưa cũng khó nò ra đó nhưng mà giờ sau đây thôi chị số 1 câu đi. ai cái gì Thôi thì con đi cho anh chứ chẳng là chia cho em luôn. Em ăn nãy chưa rồi. cứng kinh luôn nó mượn kéo cái ra gì nè mượn kéo quý nè Ok quý đồng cái nè số cái đâu đưa cho số 1 ok vậy đâu đâu cho bạn nghe ai cái mình anh cái đảo thôi có người nữa hai anh em luôn luôn chia cho em hai con này đứng ở đến sau đúng được cắt đầu đi hả còn cuối cùng ngon mới đèo được chua một xô mà ăn được con nửa con đó là cái giá trị quá à. dễ ăn được chuyện nước kìa thấy chưa được giữa rồi đó. Này rồi đó đưa anh cái nhiều nha đưa anh cái nhiều á cái gì nè không có cái đạo
kệ. Không có thiệt luôn. Kéo đùa quá quá chơi mấy anh em chơi ri ớt chứ người mua mượn không cho nữa chơi mượn không chứ Giờ đòn két mà mượn đã chọn tôi là đồ lấy kéo nữa. lấy kéo nè. Hẹn để đợi tháng sau để anh em làm gì luôn. Ngon quá. Còn cuối cùng là gió rị này. Ngon á, cậu nó ngon á. Gấp lại miếng thịt mình. còn hả Đó, còn cái vỏ, Không có còn. còn cái xương nè. ngon ri mà Hồi nãy mình chưa ăn còn lắm mà ăn một lát còn ăn thử còn ngon không? Còn cũng ngon. Còn cái đào không? Thịt nhiều quá không thèm ăn còn luôn mà. Đó. ồ ngon này chưa đồ Sao? bỏ đồ đồ À, đồ, ngon đồ không? bỏ của họ bằng đồ thường hận của mình đúng không ạ Cái còn này là bàn con tay cũng qua rồi. Rồi, nào, ẩn thiệt luôn, nhiều quá mà. Ăn cũng ngon. Mấy tôm tích bơ sao chứ cũng rất là ngon. Ăn thấy rồi, để ăn cái con sáu sao này. xấu sao này ăn múc đào cũng ngon quá Đào này nè, mới đào mà men, ăn đấy. Đi chọn cái đào á. Thôi, sao mình phàm mình sao đó. Phàm mình ít quá mình ăn nhanh lắm. Ăn thấy sao rồi? Mình vô cái nữa rồi kết thúc này. Rồi vô. 1 2 3. Vô. Vô. 2 3. Thôi cho một xương nó vô luôn đi. Cuối cùng mà. 1 2 3 vô. Mình xúi uống mình tặng nha. Rồi bóng chết. ok cảm ơn các bạn đã theo dõi các bạn nhớ nhấn like và Subscribe. share này nhé tạm biệt các bạn